Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn về máy Betacam SB PVW2800. Về chất lượng và tính năng thì chắc model này cũng không cần phải nói nhiều vì nó rất được ưa chuộng. Hiện nay rất nhiều bác sử dụng model này. Máy này có hình thức đẹp, bền, ít hư vặt, giá rẻ cũng như là chất lượng rất ổn định so với lại cái tầm tiền. Nhưng mà lần này mình sẽ giới thiệu với các bạn về máy PVW2800 với một cái diện mạo khác. Thì cái máy của mình ở đây trong nó đồ sộ và nó cao hơn, và nó có đến 5 đồng hồ VU thay vì cái loại 2800 mà chúng ta từng thấy. Thì thật ra đây chính là hai máy ghép lại với nhau, bao gồm là một cái máy 2800 cơ bản cộng với lại một cái bộ option. Thì trước khi giới thiệu về cái bộ này, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về những cái dòng series Betacam SB của Sony. Thì Betacam SB của Sony nó có 3 dòng series chính, đó chính là BVW, PVW và UVW. Do cái chữ B bò và B phở phát âm giống nhau dễ nhầm lẫn, cho nên là trong clip này mình sẽ thay đổi cách gọi nha. Cái dòng BVW mà B bò đó mình sẽ gọi là dòng màu trắng, và cái dòng PVW B phở đó sẽ gọi là dòng màu đen. Thì cái dòng màu trắng đó chính là cái dòng máy cao cấp và đắt tiền nhất. Chữ B bò trong model tiếng Anh có nghĩa là broadcast, tức là phát sóng. Thì cái dòng này nó đáp ứng rất nhiều tiêu chuẩn cho dựng phim và phát sóng trực tiếp, cho nên là cái điều kiện làm việc rất là khắt khe. Nó có thể hoạt động ổn định 24/7, ít lỗi. Ngoài ra nó còn được áp dụng nhiều cái công nghệ trong lĩnh vực điện tử như là chống từ tracking động nè, rồi confidence hit. Cái tính năng này cho phép để kiểm tra trực tiếp tín hiệu giữa suột và tép trong lúc ghi băng, giống như là đầu căm cassette mà 3 hit vậy. Rồi ngoài ra máy này có trang bị TBC cực kỳ ổn định và chất lượng. Nó có hỗ trợ lên đến 4 kênh âm thanh, bao gồm là 2 kênh tuyến tính và 2 kênh FM. Thì cái việc trang bị 4 kênh âm thanh này rất hữu ích cho việc dựng phim. Nó có thể lồng tiếng được từ nhiều nguồn. Cái model cao nhất trong series này đó chính là BVW75. Thì trước đây mình cũng có từng giới thiệu với các bạn về model này rồi. Mình để cái link tham khảo ở dưới, các bạn có thể xem lại. Thì giá xuất xưởng của cái dòng màu trắng này cực kỳ cao, và chỉ có những cái đài truyền hình quốc gia mới có thể đầu tư được thôi. Thì vào thập niên 90 giá của cái máy BVW75 này khi mà nhập về Việt Nam dùng trong đài truyền hình nó sẽ có cái giá dao động là từ 1 tỷ đến 1 tỷ 2 tùy thời điểm. Và nó cũng từng được xem như là một cái khối tài sản khổng lồ. Hiện nay vẫn còn nhiều người sưu tập cái model này. Tuy nhiên cái thời điểm hiện tại thì cái dòng màu trắng này đa phần là bị xuống cấp trầm trọng rồi, tại vì những cái linh kiện nó đồng loạt đến cái thời điểm lão hóa. Vì vậy cho nên là hoạt động không ổn định, nó rất hay hư vặt, và đặc biệt là rất là khó sửa. Chi phí bảo trì của cái máy này cực kỳ cao, và không phải ai cũng có thể là sửa được cái dòng máy này. Cái series tiếp theo đó chính là cái dòng màu đen. Thì cái dòng này thấp hơn và ra đời sau. Nó được cost down lại trong thiết kế, có loại bỏ nhiều những cái tính năng đắt tiền, cho nên là cái giá tổng thể nó sẽ rẻ hơn cái dòng màu trắng trước kia. Cái chữ P phở trong model có nghĩa là professional, và nó thường được dùng trong những cái studio hoặc là những cái dự án dựng phim nhỏ lẻ. So với cái dòng màu trắng thì cái dòng này nó có độ chính xác khi cắt dán phim thấp hơn. Ngoài ra nó chỉ có hỗ trợ 2 kênh âm thanh tuyến tính mà thôi. Cái giá dòng này nó rẻ hơn một nửa so với dòng màu trắng. Thì trước khi ở Việt Nam nhập cái máy BVW2800P về thì nó sẽ có cái giá dao động là từ 400 cho đến 500 triệu. Cái dòng series cuối cùng đó chính là UVW, là cái dòng thấp nhất. Theo một số nguồn tài liệu thì cái chữ U trong model này có thể gọi là utility hoặc là universal, có nghĩa là cái dạng dòng máy tiện dụng, dễ dùng, gọn nhẹ, và nó có thiên hướng là dùng rộng rãi trong công nghiệp hoặc là dân dụng. Cái độ chính xác cắt dán phim cũng thấp hơn, và nó hỗ trợ 2 kênh âm thanh tuyến tính. Và nếu như mà sử dụng để dựng phim thì cần phải dùng thêm bàn dựng phim rời bên ngoài. Do giá thành của cái dòng màu trắng rất là cao, cho nên là trước kia Betacam SB chỉ dùng cho các đài truyền hình lớn, còn những cái studio nhỏ lẻ dường như là rất khó để đầu tư. Đến khi cái dòng màu đen này ra đời, cái giá của nó rẻ hơn một nửa. Bắt đầu nhiều nơi là sử dụng để làm chương trình, rồi dựng phim, làm nhạc. Tuy nhiên trong quá trình sử dụng thì người dùng phát hiện ra cái dòng màu đen này nó có một cái nhược điểm, đó chính là âm thanh của cái dòng này nó chỉ có là âm thanh tuyến tính mà thôi. Hiện nay nhiều bác mà nghe nhạc analog hoặc là nhạc trước 75 thì có vẻ thích cái loại âm thanh này. Tuy nhiên với góc độ kỹ thuật thì âm thanh tuyến tính nó có đáp ứng tần số không tốt, cái chất lượng nó không đảm bảo để làm những cái chương trình mà nhạc chất lượng cao. Thêm vào đó, do chỉ có 2 kênh âm thanh cho nên là rất khó lồng tiếng từ nhiều nguồn khi mà dựng phim,
Tại vì khi dựng phim thì người ta cần phải lồng rất là nhiều tiếng, chẳng hạn là tiếng nền nè, rồi tiếng thoại nhân vật, rồi tiếng nhạc vân vân. Trước kia những cái studio thường là mua phim bản gốc từ nước ngoài về rồi lồng tiếng Việt vào. Thì nếu như mà những cái phim gốc này được ghi bằng cái máy Betacam SB dòng màu trắng á, thì khi phát lại trên cái dòng màu đen, nó sẽ mất hai kênh âm thanh FM là CH3 và CH4. Thì để giải quyết cái vấn đề này, có một cái hãng tên là hãng Convergent đã nghĩ ra một cái cách, đó chính là thiết kế một cái bộ option dành riêng cho cái dòng màu đen để giúp đối ứng mở rộng thêm hai kênh âm thanh FM là CH3 và CH4. Khi sử dụng chung với cái bộ option này thì cái phần âm thanh của cái dòng màu đen và dòng màu trắng về cơ bản nó có thể tương thích với nhau và cho chất lượng như nhau. Và cũng nhấn mạnh là cái option này không phải do hãng Sony thiết kế mà là do của cái hãng Convergent làm. Đó chính là lý do vì sao mà chúng ta thấy là cái đồng hồ VU và những cái đúm xoay phía trước này nó không giống với lại máy gốc. Hãng thiết kế của bộ option này đó chính là Convergent Corporation. Và option này có cái model là PV-FM216. Thì cái dòng này là chuyên dành cho dòng máy màu đen. Thì theo như mình biết là nó sẽ có một cái option dành cho cái dòng máy UVW nữa, thì nó sẽ có cái model là UV-FM. Bộ option này sẽ có 2 công tắc và 5 volume dùng để chỉnh âm lượng. Cái volume màu đỏ này dùng để chỉnh mức âm thanh ghi của CH3. Màu trắng này đó chính là chỉnh âm lượng phát lại của CH3. Màu đỏ này nó chính là chỉnh âm lượng của ghi CH4. Và màu trắng này đó chính là phát lại của CH4. Thì 4 cái biến trở volume này nó cũng có tác dụng giống như là 4 biến trở volume ở máy BBW2800. Nó cũng có 4 biến trở dùng để chỉnh âm lượng phát và ghi cho hai kênh CH1 và CH2. Ngoài ra ở option này nó còn có thêm một biến trở dùng để chỉnh âm lượng cho phần audio monitor ngõ ra phía sau. Và ngõ ra monitor có thể lựa chọn giữa CH3, CH4 và trộn giữa hai kênh. Và cũng giống như thiết kế của dòng màu trắng BBW75, phần ngõ vào input của AFM có thể chọn là CH3, CH4 rời bên ngoài hoặc là câu trực tiếp từ CH1 và CH2. Theo như mình tìm hiểu thì cái bộ option mở rộng âm thanh dành cho máy BBW2800 mà nó cũng có nhiều phiên bản. Nó có những phiên bản là có cả cái lỗ cắm headphone nữa để chúng ta nghe. Và cái lỗ cắm headphone đó có thể chọn nghe giữa nguồn âm thanh tuyến tính CH1, CH2 hoặc là có thể là nghe trực tiếp CH3, CH4 AFM. Còn cái bộ option ở đây là không có ngõ headphone. Đây chính là phía sau của máy. Phía dưới đó chính là máy Betacam SB2800 và phía trên này đó chính là phần option. Phần âm thanh cơ bản của máy nó chỉ có hai kênh thôi, đó chính là CH1 và CH2, bao gồm là phần input và output. Còn khi gắn thêm option thì nó sẽ có thêm hai kênh, đó chính là CH3 và CH4. Đây chính là kênh âm thanh AFM. Mỗi kênh này nó sẽ có phần input và output đều sử dụng jack 3 lăng. Ngoài ra bên trái này nó còn có một cái ngõ monitor nữa. Chúng ta có thể chọn nghe giữa CH3 và CH4. Đây chính là bên trong của thiết bị option. Chúng ta thấy là nó có cấu tạo cũng khá là đơn giản. Và trung tâm của tấm mạch này đó chính là một tấm card rất quen thuộc. Thì trước kia mình đã giới thiệu với các bạn về máy BBW75. Thì máy BBW75 có rất là nhiều card. Trong đó có một card chuyên dùng để xử lý âm thanh AFM, đó chính là card AFM1. Và thiết bị option này sẽ sử dụng card AFM1 trong máy BBW75 để làm phần tử xử lý âm thanh AFM. Ngoài ra cái hãng này nó sẽ thiết kế thêm một cái tấm mạch rời bên ngoài để có thể là kết nối phần tín hiệu với lại card AFM1. Trên card AFM1 này sẽ có một vài IC chuyên dụng của Sony, chuyên dùng để lọc nhiễu trong quá trình xử lý tín hiệu AFM. Trong đây có sử dụng nhiều IC xử lý tín hiệu AFM và sử dụng IC của hãng Matsushita. Chúng ta thấy là nó sẽ có cái họ là AN nè. Đây chính là những IC rất là thông dụng. Thường nó sử dụng trong những cái mạch xử lý hi-fi hoặc là beta hi-fi. Ngoài trên đây còn rất nhiều những linh kiện analog. Trên card AFM1 này có một connector rất to, có tổng cộng là 96 chân, dùng để liên kết tín hiệu
Thì ở máy BBW75 tấm cạc này sẽ được cắm với lại mạch Morder. Còn ở đây cái hãng Comogen này đã thiết kế ra một cái mạch ngoại vi. Tấm mạch ngoại vi này nó sẽ nhận tín hiệu âm thanh từ nguồn rời bên ngoài, rồi sẽ nhận những cái tín hiệu nội điều khiển trong máy. Ống em được sử dụng ở đây chính là LM348N. Những con em này sẽ có tác dụng là khuếch đại tín hiệu âm thanh ngõ vào, rồi khuếch đại xuất tín hiệu ngõ ra, rồi ngoài ra sẽ có khuếch đại tín hiệu hiển thị đồng hồ VU, rồi khuếch đại tín hiệu sau khi đã chỉnh volume. Và xung quanh mỗi em này nó đều có một cái biến trở, và những biến trở này đã được tinh chỉnh khi mà họ lắp ráp và sản xuất. Ở đây mình thấy là mạch này có cái số series là 00266 và nó được sản xuất vào năm 1995. Đây chính là những đầu cắm ba lăng dùng để nhận và xuất tín hiệu audio, và nó sẽ dùng những cái cây cáp này để dẫn tín hiệu về mạch AM1. Và chúng ta thấy là cáp ở đây sử dụng một loại cáp rất là mỏng và không hề có chống nhiễu. Ở đây chính là một khu vực dùng để khuếch đại tín hiệu cho đồng hồ VU, và sau đó tín hiệu được khuếch đại này sẽ được đưa đến hai đồng hồ VU thông qua sợi cáp này. Sợi cáp này nhìn cũng rất là mỏng manh. Thiết bị option và máy Betacam trao đổi tín hiệu âm thanh và tín hiệu điều khiển thông qua cái sợi cáp nhiều chân như vậy. Một đầu nó sẽ nối với thiết bị option, và đầu còn lại nó sẽ chia ra làm nhiều sợi, và mỗi sợi này sẽ nối với lại một cái điểm khác nhau với những cái mạch chức năng khác nhau trong máy. Phần âm thanh AFM ở máy Betacam SB nó dựa trên âm thanh Beta Hi-Fi ở Betamax. Thì đối với lại âm thanh Beta Hi-Fi thì cái tín hiệu âm thanh Hi-Fi đó nó sẽ được xử lý và ghi chung với lại tín hiệu màu của video. Đây chính là phần trống từ của máy. Trên trống từ này sẽ có tổng cộng là 6 mép từ, bao gồm là một cặp mép chói, một cặp mép màu và một cặp mép dùng để xóa hình cho chức năng dựng phim. Tức là ở Betacam SB này là phần mép chói và mép màu nó sẽ đi riêng, nó không đi chung như là ở VHS. Các tín hiệu đọc được từ trống từ này sau đó sẽ được đưa đến mạch khuếch đại RF. Và chúng ta thấy là trên mạch khuếch đại này nó sẽ có 3 cái khối được đặt trong hộp chống nhiễu, bao gồm là một khối khuếch đại dành cho tín hiệu chói, rồi một mạch khuếch đại dành cho mép từ tín hiệu màu, và một phần dùng cho phần xóa video. Thì ở cái phần khuếch đại màu này nó sẽ trích một cái đường tín hiệu RF ra và họ hàng hai cái sợi dây này để đưa đến mạch xử lý AFM, tức là trích tín hiệu màu ra. Rồi tương tự khi mà xử lý AFM ở chế độ ghi, họ sẽ có trích một cái đường RF ra đưa đến cái mạch để trộn mà ghi chung với lại mép từ màu. Ngoài ra trong cái búa dây liên kết tín hiệu với lại thiết bị option này, nó sẽ còn đưa đến rất nhiều mạch chức năng, bao gồm là tín hiệu đồng bộ nè, rồi tín hiệu âm thanh CF1, CF2, rồi tín hiệu điều khiển on off, tín hiệu mute, tín hiệu chọn loại băng, rất là nhiều. Và mỗi sợi dây này nó sẽ được hàn ở một cái test point khác nhau. Khi thiết kế ra cái thiết bị option này thì đòi hỏi những kỹ sư phải tìm hiểu rất rõ về mạch nguyên lý của cái máy BBW2800 này, sẽ biết rõ được cái tín hiệu đi như thế nào, rồi chức năng của những cái đường tín hiệu, và sau đó là sẽ hàn những sợi dây vào những cái điểm mấu chốt, những cái điểm quan trọng để có thể kết nối tín hiệu với card AM1 một cách chính xác. Đây chính là phần dàn cơ của máy. Cái dàn cơ nhìn rất là to. Ở máy Betacam SB nó có hai loại băng là băng to và băng nhỏ. Vì vậy ở những cái máy VT loại lớn này, khi thiết kế ra thì họ đã thiết kế hai cái reel cuốn băng này có thể chạy để thay đổi vị trí phù hợp với cái cuốn băng. Và hai cái reel vị trí này nó sẽ điều khiển thông qua cái motor ở đây. Motor này xoay thì nó sẽ thay đổi vị trí của những cái hai reel này, làm rất là hay. Đây chính là phần trống từ của máy.
Ở cái dòng máy màu đen này thì cái trống từ của nó thiết kế rất đơn giản, tại vì nó không có tính năng Dynamic Tracking và nó không có tính năng Confidence như là cái dòng BVW75 dòng màu trắng, cho nên cái trống từ này nhìn rất là đơn giản. Trống từ này sau này sẽ được dùng ở cái dòng máy UVW nữa. Loại này thì thay thế cái mâm từ này cũng rất là đơn giản nha, nó không cần cầu kỳ, nó không cần tinh chỉnh nhiều. Ở cái dòng máy màu trắng thì sử dụng phương pháp loading là dạng chữ U, còn ở cái dòng máy màu đen này thì hai cái càng loading này sẽ đưa lên, nó giống như là VHS vậy. Đây chính là trục cấp stăng dùng để kéo băng, và có một chuyện rất ít người để ý, đó chính là trục cấp stăng của máy được mạ vàng. Thì mình cũng đã tiếp xúc với nhiều dòng máy BBW2800 thì mình thấy là nó sẽ có hai dạng nha, nó sẽ có đời là không có mạ và một cái đời là có mạ vàng. Cái dòng máy màu đen này ra đời sau dòng máy màu trắng, cho nên là cái phần mạch điện đã được tích hợp nhỏ gọn và tối ưu hơn, cho nên chúng ta thấy là những cái tấm card xử lý trong máy này được thiết kế rất là gọn, ít hơn là dòng màu trắng. Ở đây có 3 tấm card dùng để phục vụ xử lý tín hiệu âm thanh tuyến tính. Máy này có hai kênh âm thanh tuyến tính là CF1 và CF2, cho nên là sẽ có hai cái tấm mạch này ở đây. Hai mạch này có nhiệm vụ là khuếch đại tín hiệu đầu từ, rồi xử lý về phần giảm tập âm Dolby NR, và nó sẽ có khuếch đại tín hiệu ghi nữa, chức năng của nó giống như là ở đầu câm vậy, có hai tấm mạch. Còn tấm card phía sau này đó chính là tấm card dùng để xóa tiếng và đọc thăm code. Còn phía bên trái này sẽ có 4 tấm card to. Đây chính là card dùng để điều khiển hệ thống, điều khiển các hoạt động của máy và điều khiển servo. Đây chính là card TBC. Ở dòng máy màu đen thì chúng ta thấy là TBC này nó chỉ được tích hợp thông qua một card duy nhất. Đây chính là card dùng để xử lý tín hiệu Betacam ở chế độ phát, và card này đó chính là xử lý tín hiệu ở chế độ ghi. Băng của máy này có thể được tháo lắp rất là dễ dàng, thuận tiện cho việc bảo trì. Đây chính là khu vực bộ nguồn của máy, và máy này sử dụng bộ nguồn xung. Thì theo như mình sửa chữa thì mình thấy là bộ nguồn ở cái dòng máy màu đen này rất là dễ hỏng, nó không bền như là bộ nguồn ở dòng máy màu trắng. Bây giờ mình sẽ test máy. Ở đây mình dùng con băng Betacam SB loại nhỏ. Băng này đã có ghi sẵn chương trình rồi, NTSC. Hình ảnh của Betacam SB thì không cần phải bàn nhiều, quá đẹp. Hiện tại là âm thanh mình đang nối với lại AFM, CF3 và CF4. Âm thanh này rất chất lượng. Chúng ta có thể chỉnh âm lượng phát lại của kênh CF3 và CF4 thông qua hai biến trở volume màu trắng. Lúc này hai kim VU nó sẽ chỉ thị biên độ sau khi đã chỉnh volume. Âm thanh càng lớn thì VU sẽ chỉ giá trị càng cao. Âm thanh AFM nó bị một nhược điểm, đó chính là nó phụ thuộc vào mức tracking. Nếu như mà tracking mua xuống thấp, có thể là do băng bị bẩn hoặc là chúng ta chỉnh không đúng tracking, thì là tiếng sẽ bị nổ hoặc là bị mất. Còn nếu như mà tracking chỉnh đúng, tracking lên mức cao thì là AFM nó sẽ xuất ra bình thường, nó cũng giống như hi-fi vậy. Hiện tại thì băng này có mức tracking rất cao, cho nên chúng ta thấy là tiếng rất tốt, và vị trí tracking đang ở vị trí chuẩn là 12 giờ. Bây giờ mình thử tua có hình nè. Không giống như dòng màu trắng thì cái dòng màu đen BBW2800 này không có tính năng Dynamic Tracking, cho nên khi chúng ta tua có hình này thì hình ảnh nó sẽ bị sọc nhiễu. Cái model này không thể dựng những chương trình kỹ xảo được. Âm thanh AFM nó cũng giống như âm thanh hi-fi vậy.
Khi tu nhanh thì máy sẽ cắt âm thanh rõ ra, im lặng, nó không phát ra cái tiếng réo réo như là âm thanh tuyến tính CH1 và CH2. Bây giờ mình sẽ lấy băng ra. Vậy năm nay mình đã giới thiệu với các bạn về máy Betacam SB BBW2800 cộng với lại thiết bị option mở rộng hai kênh âm thanh AFM, CH3 và CH4. Khi sử dụng chung với bộ option này thì máy BBW2800 sẽ cho ra 4 kênh âm thanh, cho chất lượng âm thanh tốt giống như là dòng màu trắng BBW75. Thật ra khi mua bộ máy này thì nó bị lỗi cái phần option, phát thì bình thường nhưng mà không nhận input. Khi mà ghi băng thì nó sẽ không nhận hai kênh CH3 và CH4. Mình cũng đã sửa rồi, nó chạy hoàn chỉnh. Clip này thời gian có hạn cho nên là mình xin phép không đề cập đến vấn đề sửa chữa. Nếu có cơ hội thì mình sẽ quay clip và mình sẽ tường thuật với các bạn về quy trình mà mình sửa cái lỗi không nhận input ở máy này. Cảm ơn các bạn đã xem clip này. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong thời gian tiếp theo.